bao giờ bạn thấy mình mệt đến mức ngay cả hơi thở cũng trở thành một gánh nặng? Có những buổi tối nằm xuống, lòng nặng như đá, mắt nhắm lại mà nước mắt vẫn rơi không ngừng. Cuộc đời bỗng trở thành một chuỗi dài những ngày lê bước, nặng nhọc và chông chênh. Chúng ta ai rồi cũng có những khoảnh khắc như thế. Khi mọi hy vọng tưởng chừng sụp đổ, khi những người ta tin yêu quay lưng, khi công việc chồng chất mà niềm tin thì vỡ nát. Ta mệt mỏi đến mức muốn buông bỏ tất cả, nhưng rồi lại không dám. Bởi ta sợ buông ra rồi mình sẽ mất đi thứ gì đó quan trọng. Nhưng có bao giờ bạn tự hỏi, phải chăng chính sự níu giữ mới là sợi dây trói buộc khiến ta đau khổ? Giống như bàn tay nắm chặt một cành hoa đầy gai, càng siết mạnh thì càng rướm máu. Đôi khi buông ra không phải là mất, mà là tự cứu lấy mình. Đức Phật từng dạy, khổ đau không đến từ bên ngoài, mà đến từ chính sự bám chấp trong lòng ta. Khi ta bám vào một điều gì đó quá chặt, ta tự biến nó thành xiềng xích, và chính mình trở thành tù nhân trong chiếc lồng vô hình. Bạn có đang mang trong tim những gánh nặng như thế không? Có phải bạn vẫn đang day dứt với quá khứ, lo sợ cho tương lai, hoặc trách móc bản thân mình quá nhiều? Nếu vậy, tôi hiểu bạn. Bởi chính tôi cũng đã từng đi qua những ngày tăm tối, những ngày tưởng chừng không còn lối thoát. Và rồi tôi nhận ra con đường dẫn đến an yên không phải là chạy trốn, cũng không phải là chống đối, mà là học cách buông bỏ. Buông đi, khổ tự hóa thành an yên. Nhận diện nỗi đau không phải là việc dễ dàng, bởi thường thì ta sợ hãi chính những gì ẩn sâu trong lòng mình. Con người hay chọn cách lảng tránh, giống như ta thấy một căn phòng tối trong ngôi nhà, nhưng lại khóa chặt cửa và vờ như nó không tồn tại. Thế nhưng dù ta có phớt lờ, bóng tối vẫn ở đó, âm thầm lan rộng. Chỉ khi ta dám mở cửa, bật một ngọn đèn nhỏ, bóng tối mới tan đi. Nỗi đau trong lòng cũng vậy. Chỉ khi ta can đảm gọi đúng tên nó, ta mới có cơ hội thắp sáng lại đời mình. Có những vết thương tưởng chừng như đã ngủ yên, nhưng chỉ cần một lời nói, một hình ảnh thoáng qua, nó lại nhói lên như thể chưa từng được chạm tới. Ta thường nghĩ rằng thời gian sẽ xóa nhòa tất cả, nhưng thật ra thời gian chỉ che phủ vết thương, chứ không tự mình chữa lành. Đức Phật từng dạy, vết thương nào chưa được nhìn thẳng thì sẽ trở thành hạt giống tiếp tục nảy mầm trong đời sống. Mỗi khi ta phủ nhận nỗi đau là ta trao cho nó thêm sức mạnh để chi phối mình. Nhận diện nỗi đau giống như việc ta nhìn vào gương sau một trận ngã. Dù gương có phản chiếu những vết bầm tím, ta vẫn phải can đảm soi vào. Không soi thì ta không biết mình cần băng bó ở đâu. Trái tim cũng cần được soi chiếu bằng sự thành thật. Chỉ khi ta dám đối diện, ta mới biết mình đã tổn thương đến mức nào và ta cần chăm sóc ra sao. Người xưa có câu, biết mình biết người, trăm trận trăm thắng. Cũng như vậy, biết rõ nỗi đau của mình, ta mới có thể đi qua nó mà không bị quật ngã. Một người không dám nhận rằng mình đang khổ thì giống như một người bị lạc trong rừng nhưng vẫn khăng khăng cho rằng mình đang đi đúng đường. Càng đi lại càng xa hơn bến bờ bình an. Tôi cũng đã từng sợ phải gọi tên những nỗi đau trong lòng mình, sợ rằng khi chạm vào, chúng sẽ vỡ òa ra, cuốn trôi tất cả sự bình tĩnh giả tạo mà tôi đang cố dựng lên. Nhưng càng chạy trốn, tôi càng mệt mỏi. Đến một ngày, tôi ngồi lại, thở một hơi thật dài và thì thầm với chính mình rằng tôi đang đau, tôi đang mệt, tôi đang tổn thương. Và kỳ lạ thay, khi dám gọi đúng tên, trái tim tôi nhẹ hơn một chút, như thể có một cánh cửa vừa khẽ mở để ánh sáng lọt vào. Đức Phật từng nói, khổ đau chính là vị thầy vĩ đại nhất nếu ta chịu học từ nó. Vị thầy ấy không đến để hành hạ ta, mà đến để cho ta cơ hội nhìn lại, để hiểu chính mình sâu sắc hơn. Mỗi nỗi đau đều có một thông điệp. Mất mát dạy ta biết trân quý, phản bội dạy ta biết chọn lựa, cô đơn dạy ta biết quay về với chính mình. Khi ta nhận diện được nỗi đau, ta cũng đang nhận diện được bài học mà cuộc đời muốn trao tặng. Nhận diện nỗi đau không phải để ta vùi mình trong bi lụy, mà để ta hiểu nó, chấp nhận nó và từng bước tháo gỡ nó. Giống như khi ta ôm một hòn đá nóng, bàn tay bỗng rát, nhưng ta vẫn nắm chặt. Đến khi dám thừa nhận rằng nó đang làm mình đau,
ta mới có lý do để buông xuống. Nếu không thừa nhận, ta sẽ cứ nắm chặt mãi, và lửa sẽ thiêu cháy cả trái tim. Người xưa có câu, cây muốn lặng mà gió chẳng ngừng. Trong lòng ta cũng vậy, có những cơn gió bất an thổi mãi, khiến ta không yên. Nhưng nếu ta cứ giả vờ như gió không tồn tại, thì cả cánh rừng nội tâm sẽ ngã nghiêng. Chỉ khi ta thừa nhận có gió đang thổi, có bão đang nổi, ta mới biết cách dựng lại mái nhà trong tim mình. Đôi khi, nhận diện nỗi đau chỉ đơn giản là cho phép bản thân được khóc. Giọt nước mắt không phải dấu hiệu của yếu đuối, mà là dòng nước rửa trôi những bụi mờ trong tâm hồn. Có khi, khóc chính là một dạng can đảm. Khi ta dám khóc cho những vết thương của mình, ta cũng đang tưới mát lại khu vườn khô cằn trong tim. Nếu trong lòng bạn đang có một nỗi đau, đừng gạt nó đi, cũng đừng ép nó biến mất ngay lập tức. Hãy nhìn nó như một đứa trẻ đang khóc. Nếu bạn cố gắng bỏ mặc, nó sẽ khóc dữ dội hơn. Nhưng nếu bạn giang tay ôm lấy, dỗ dành, lắng nghe, nó sẽ từ từ nín lặng. Nỗi đau cũng vậy, nó cần được nhận diện và ôm ấp bằng sự dịu dàng, chứ không phải sự phủ nhận. Có người từng nói, ánh sáng không bao giờ chiến đấu với bóng tối, nó chỉ đơn giản tỏa sáng và bóng tối biến mất. Nhận diện nỗi đau cũng như thắp sáng một ngọn đèn trong tim. Không cần chống lại, chỉ cần thắp sáng bằng sự hiểu biết, bóng tối của khổ đau sẽ tan dần. Điều quan trọng nhất trong hành trình này là sự thành thật với chính mình. Ta không cần tỏ ra mạnh mẽ, cũng không cần phải giả vờ rằng mình ổn. Bởi sự giả vờ chỉ là lớp áo khoác mỏng manh, một cơn gió nhỏ cũng đủ cuốn đi. Thành thật với vết thương, nhìn thẳng vào nó mới là chiếc áo giáp vững chắc để ta bước tiếp. Và bạn biết không, đôi khi chỉ cần dám nói ra với chính mình rằng tôi đang khổ, tôi đang đau, tôi đang cần được yêu thương, thì cũng đủ để trái tim ta dịu lại. Bởi sự nhận diện đã là một dạng buông bỏ. Buông bỏ sự trốn chạy, buông bỏ lớp vỏ cứng nhắc, để ta được trở về làm chính mình, với đầy đủ những vết nứt, những yếu đuối, nhưng cũng đầy nhân tính và yêu thương. Khi ấy, ta mới thật sự bắt đầu hành trình hồi sinh. Và ánh sáng trong căn phòng tối kia chính là ánh sáng từ trái tim ta, nơi mà an yên vẫn đang đợi được tìm về. Thừa nhận sự mệt mỏi là một hành động cần rất nhiều dũng khí. Chúng ta thường được dạy rằng phải mạnh mẽ, phải kiên cường, phải luôn tỏ ra ổn, dù trong lòng đang rã rời. Nhưng thật ra, không ai có thể chống chọi mãi mà không gục ngã. Ngay cả mặt trời rực rỡ nhất cũng có lúc phải lặn xuống để nghỉ ngơi. Thừa nhận mình mệt không phải là dấu hiệu của thất bại, mà là lời nhắc nhở rằng ta vẫn còn là con người, vẫn còn trái tim biết rung động và biết giới hạn của bản thân. Có những ngày ta thức dậy mà cảm giác như cả thế giới đè nặng lên vai. Áp lực công việc, những trách nhiệm trong gia đình, sự mong chờ từ người khác khiến ta gần như nghẹt thở. Vậy mà ta vẫn cố gắng gượng, vẫn nở một nụ cười gượng gạo, như thể không có gì đang xảy ra. Nhưng bạn ơi, một chiếc bình dù được nung bằng đất cứng cáp đến đâu, nếu chứa quá nhiều nước mà không được nghỉ ngơi, nó cũng sẽ vỡ. Con người cũng vậy, ta cần biết dừng lại trước khi bản thân tan vỡ. Người xưa từng dạy, dục tốc bất đạt. Vội vã chỉ khiến ta mệt mỏi thêm. Chạy càng nhanh, ta càng dễ hụt hơi. Một dòng sông không thể chảy mãi ào ạt, nó cần có những khúc uốn quanh, những đoạn lặng yên để tự thanh lọc và nuôi dưỡng chính mình. Nếu cả đời ta chỉ biết lao về phía trước mà không dừng lại, thì sớm muộn gì cũng cạn kiệt. Đức Phật từng dạy rằng hãy biết dừng lại và thở, bởi hơi thở chính là sự sống. Khi thở vào, ta nhận biết mình đang sống. Khi thở ra, ta cho phép bản thân buông bỏ mệt nhọc. Một hơi thở chánh niệm có thể làm dịu cơn bão trong lòng. Thừa nhận sự mệt mỏi cũng là một cách thở, một cách buông, để cho tâm hồn được an trú trong sự nghỉ ngơi. Có khi, sự mệt mỏi không nằm ở đôi chân mà ở chính trái tim. Ta mệt vì cứ phải làm hài lòng tất cả mọi người, mệt vì cố gắng trở thành một phiên bản hoàn hảo, mệt vì không cho phép mình sai lầm. Nhưng bạn biết không, một cây đào đâu cần trở thành cây mai để được yêu thương. Nó chỉ cần nở hoa theo cách riêng của mình.
Con người cũng vậy, ta không cần gồng mình thành ai khác. Ta chỉ cần trung thực với bản thân và chấp nhận rằng mình đang mệt. Hãy thử hình dung bạn đang leo một ngọn núi cao. Càng đi lên, không khí càng loãng, bước chân càng nặng nề. Nếu bạn không chịu nghỉ, cơ thể sẽ gục ngã. Nhưng nếu dừng lại bên một tảng đá, ngồi xuống thở, uống ngụm nước, bạn sẽ lấy lại sức để tiếp tục hành trình. Thừa nhận sự mệt mỏi cũng chính là khoảnh khắc ta ngồi xuống bên đường, để trái tim và tâm hồn được hồi phục. Có một sự thật mà ít người dám thừa nhận. Nhiều khi, mệt mỏi không đến từ công việc hay cuộc sống, mà đến từ chính việc ta không cho phép mình được yếu đuối. Ta cứ nghĩ rằng chỉ cần mình nỗ lực thêm một chút nữa, chịu đựng thêm một chút nữa thì sẽ ổn. Nhưng cổ nhân từng nói, dây đàn căng quá sẽ đứt, lỏng quá thì không kêu. Đời sống cũng vậy, cần có sự điều hòa. Thừa nhận mệt mỏi chính là cách ta điều chỉnh dây đàn trong tâm, để không bị đứt gãy. Trong những ngày mệt mỏi, hãy cho phép bản thân sống chậm lại. Uống một tách trà nóng, đi dạo dưới hàng cây, hay đơn giản chỉ ngồi im lặng lắng nghe nhịp thở của mình. Đó không phải là lười biếng, đó là một dạng dưỡng nuôi. Giống như đất trời cần có mùa đông để nghỉ ngơi, để mùa xuân có thể nảy lộc đâm chồi, ta cũng cần những khoảnh khắc nghỉ ngơi để tái sinh năng lượng. Thừa nhận sự mệt mỏi cũng là hành động tự thương mình. Nếu bạn có một đứa trẻ đang khóc vì kiệt sức, bạn sẽ không bắt nó tiếp tục chạy. Bạn sẽ bế nó lên, vỗ về và cho nó nghỉ ngơi. Vậy thì tại sao ta lại không làm điều đó cho chính mình? Trái tim ta cũng là một đứa trẻ, nó cũng cần được ôm ấp và che chở. Bạn thấy đó, bầu trời bao la cũng cần những áng mây để nghỉ ngơi. Con sông dài cũng cần khúc uốn để lắng động. Ngọn núi cao cũng cần những vạt rừng để dịu lại. Và con người, giữa bộn bề của cuộc đời, cũng cần có những khoảng lặng để dừng chân. Mệt mỏi không phải là yếu đuối, mà là lời nhắc nhở rằng ta cần quay về chăm sóc chính mình. Khi dám thừa nhận sự mệt mỏi, ta đã làm một việc vô cùng can đảm. Ta không còn chạy trốn, không còn giả vờ mạnh mẽ. Ta cho phép bản thân sống thật, để rồi từ đó tìm lại được sự cân bằng và an yên. Và có lẽ chính trong khoảnh khắc dừng lại ấy, ta mới thật sự nghe được tiếng thì thầm dịu dàng nhất của cuộc đời. Có những lúc tôi ngồi lặng nhìn quanh căn phòng của mình và nhận ra bao nhiêu thứ đã nằm đó từ rất lâu mà tôi chẳng hề động đến. Một chiếc áo đã mấy năm không mặc, một món đồ trang trí phủ bụi trên kệ, một quyển sách đã đọc xong nhưng cứ giữ mãi như sợ rằng nếu buông bỏ thì ký ức cũng tan biến. Thế nhưng càng chất chứa nhiều, lòng tôi lại càng chật chội. Cái cảm giác như đang mang trên vai một chiếc ba lô đầy đà, càng đi càng nặng, càng giữ lại càng mệt. Đức Phật từng dạy rằng sự giàu có thật sự không nằm ở những gì ta tích lũy bên ngoài, mà ở tâm biết đủ bên trong. Khi ta biết dừng lại, biết đặt xuống những gì không còn cần thiết, thì ngay trong khoảnh khắc ấy, ta mới thực sự giàu có. Giản dị không phải là nghèo nàn, giản dị là sự tự do của tâm hồn, là khoảng không rộng mở để gió mát có thể ùa vào. Tôi nhớ có lần đi về một vùng quê xa, bước vào ngôi nhà nhỏ của một bà cụ. Trong nhà chẳng có gì ngoài chiếc giường trê, cái bàn gỗ và vài vật dụng rất đổi đơn sơ. Thế nhưng trên gương mặt bà lại sáng lên một niềm an nhiên khó tả. Tôi ngồi xuống, nghe bà kể chuyện và bất chợt nhận ra rằng sự thanh thản của bà không phải từ những gì bà có, mà từ những gì bà không cần phải có. Bà giống như một dòng sông trong, không bị rác rưởi hay bùn đất che lấp, nên soi đâu cũng thấy bầu trời. Cổ nhân có câu của cải càng nhiều, lo toan càng lớn. Thật vậy, giữ quá nhiều đôi khi chính là tự xây cho mình một nhà tù vô hình. Ta sợ mất nên ta cất giữ, nhưng càng cất giữ, ta lại càng bị trói buộc. Mỗi món đồ không dùng đến chính là một sợi dây ràng buộc, càng nhiều thì càng khó thở. Trong khi đó, một người biết buông bỏ lại giống như cánh chim thoát khỏi lồng, bay vào trời rộng bao la. Có khi tôi tự hỏi, chúng ta thật sự cần bao nhiêu để sống? Một mái nhà để che mưa nắng, vài bộ quần áo đủ mặc, chút thức ăn cho qua ngày. Thế thôi cũng đã đủ để tồn tại. Nhưng chính lòng tham, chính nỗi sợ thiếu thốn
đã làm ta gom góp, chất chồng hết thứ này đến thứ khác. Ta giữ lấy như thể chúng có thể làm đầy sự trống rỗng trong tâm, nhưng thực ra càng nhiều lại càng thấy thiếu. Giống như uống nước biển, càng uống thì càng khát. Đức Phật từng dạy, biết đủ là giàu. Câu nói ấy ngắn, nhưng mở ra cả một cánh cửa giác ngộ. Khi ta nhìn vào tủ quần áo, thấy đã đủ, ta không còn chạy theo mốt mới. Khi ta nhìn vào bữa cơm giản dị, thấy đã đủ, ta không còn thèm khát cao lương mỹ vị. Khi ta nhìn vào cuộc sống của mình, thấy đã đủ, ta không còn so sánh với ai để rồi đau khổ. Giàu có thật sự là khi trong lòng ta không còn những cơn đói khát vô tận. Có lần tôi thử tập bỏ đi những món đồ không dùng nữa. Ban đầu tôi thấy tiếc, thấy ngập ngừng, như thể đang chia tay một phần ký ức. Nhưng rồi khi đặt chúng xuống, trao cho người khác cần hơn, tôi bỗng thấy lòng mình nhẹ tên. Giống như nhổ một cái gai trong chân. Dù vết thương còn đó, nhưng cơn đau đã biến mất. Tôi hiểu ra rằng buông bỏ không phải là mất mát, mà là trả lại tự do cho chính mình. Trong đời, nhiều người tưởng rằng có thật nhiều mới an toàn. Nhưng càng gom góp, ta lại càng bất an, bởi ta sợ một ngày mất đi tất cả. Người càng giàu có về vật chất lại càng khắc khoải trong tâm. Trái lại, người giản dị lại thường có được giấc ngủ yên bình, vì họ chẳng có gì để lo lắng mất đi. Tâm họ giống như một cánh đồng rộng lớn, chỉ có gió mát, không có rào cản. Tôi nghĩ giản dị chính là một nghệ thuật sống. Nó giống như một khu vườn được chăm chút, không phải vì hoa lá sum suốt, mà vì từng khoảng trống được để lại cho ánh nắng len vào. Người biết giản dị là người biết trân trọng từng giọt nước, từng hơi thở, từng khoảnh khắc. Họ không để những thứ thừa thãi che mờ đi ánh sáng của đời sống. Buông gánh nặng vật chất không có nghĩa là bỏ hết mọi thứ, mà là chọn giữ lại điều cần và buông đi điều không cần. Giống như một người lữ khách, nếu cứ mang theo cả núi độ, chẳng bao lâu sẽ kiệt sức giữa đường. Nhưng nếu biết chỉ mang theo hành trang vừa đủ, họ sẽ bước đi xa hơn, nhẹ nhàng hơn, và còn có thể ngắm nhìn cảnh đẹp dọc đường. Khi ta dám sống giản dị, ta bắt đầu chạm vào sự giàu có thật sự. Đó là giàu có trong tâm hồn, giàu có trong những mối quan hệ chân thành, giàu có trong sự bình an khi đêm về. Mọi của cải vật chất rồi cũng sẽ tàn phai, chỉ có sự tự do bên trong là không thể mất. Và tự do ấy bắt đầu từ việc dám đặt xuống những gì đang làm ta nặng nề. Bạn thấy đó, buông không phải là mất, mà là tìm lại. Tìm lại sự an yên đã bị lấp bởi những lớp bụi tham cầu. Tìm lại sự hồn nhiên như thuở bé thơ, khi chỉ cần một cành cây, một hòn sỏi cũng có thể làm ta vui. Và tìm lại sự tự do vốn có, để mỗi bước đi, mỗi hơi thở đều nhẹ như mây bay giữa trời xanh. Có một điều rất lạ, bạn thân mến, chúng ta luôn muốn tìm thấy bình yên, nhưng lại tự tay đẩy mình vào bất an bằng sự so sánh. Thấy người khác thành công, lòng ta chùng xuống. Thấy người khác thua kém, ta lại dấy lên chút tự mãn. Thế rồi, cả hai trạng thái đều khiến trái tim mình bị xao động. Đức Phật từng dạy rằng không ai trên đời này giống nhau, cũng chẳng ai hơn ai tuyệt đối, bởi mỗi người sinh ra đều mang một căn duyên riêng. So sánh, vì vậy, chỉ là sự lãng phí của tâm trí, như đem hoa sen đi so với hồng nhung, mà quên rằng mỗi loài đều tỏa sáng theo cách riêng của nó. Bạn thử nghĩ mà xem, bông cúc dại nơi triền đồi đâu cần sắc thắm của hồng, nó vẫn nhẹ nhàng khoe nụ, làm đẹp cho cỏ cây và đất trời. Một con chim sẻ bé nhỏ cũng chẳng thể hót như oanh, nhưng âm thanh của nó lại chính là lời ru trong trẻo cho bình minh. Chúng ta cũng vậy, mỗi người là một mảnh ghép độc nhất trong bức tranh nhân gian. So sánh chỉ khiến ta đánh mất đi vẻ đẹp vốn có, như một nhành mai cố gắng hóa thành trúc, cuối cùng chẳng còn giữ được hồn cốt nguyên sơ của chính mình. Cổ nhân từng nói, biết đủ chính là an lạc. Khi ta so sánh, nghĩa là ta chưa thấy đủ. Thấy người khác có, mình lại khởi tâm muốn. Thấy bản thân chưa bằng, lòng sinh ra bất mãn. Nhưng có bao giờ bạn tự hỏi, cái đủ ở đời vốn không phải là đủ vật chất, mà là đủ trong tâm. Một người có thể nghèo tiền nhưng giàu lòng, và cũng có thể giàu tiền nhưng lại nghèo niềm vui.
So sánh chẳng khác gì lấy thước đo của kẻ khác để áp đặt vào đời mình, mà quên rằng tâm hồn mỗi người vốn không cùng kích cỡ. Có những vết thương âm thầm do so sánh mà thành. Người mẹ thấy con nhà người ta học giỏi rồi về trách mắng con mình. Người trẻ thấy bạn bè mua nhà, mua xe rồi âm thầm tự trách mình kém cỏi. Nhưng kỳ thực mỗi người đều đi trên một con đường khác nhau. Có người nở hoa sớm, có người kết trái muộn. Không có sự chậm trễ nào là vô ích, bởi tất cả đều là hành trình rèn luyện mà nghiệp duyên đã sắp đặt. Đức Phật đã dạy vạn sự tùy duyên, đúng thời điểm thì hoa sẽ nở, đúng mùa gió thì quả sẽ chín. Tôi vẫn nhớ một câu nói mà ngày xưa thầy tôi hay nhắc: so sánh là cánh cửa mở ra phiền não, còn chấp nhận là cánh cửa dẫn đến hạnh phúc. Nếu bạn cứ mãi nhìn lên để tự ti, bạn sẽ thấy mình bé nhỏ đến mức chẳng còn tin vào chính mình. Nếu bạn cứ mãi nhìn xuống để tự cao, bạn sẽ sớm bị bóng tối của kiêu ngạo che lấp. Chỉ khi nhìn thẳng vào bản thân, nhận ra mình vốn đã đầy đủ và đẹp theo cách riêng, bạn mới có thể sống một đời an nhiên. Hãy thử sống một ngày không so sánh, bạn sẽ thấy lòng mình nhẹ nhõm biết bao. Buổi sáng, thay vì mở mắt ra đã vội lướt mạng để so xem người khác đang ở đâu, bạn hãy mở cửa sổ, hít một hơi thật sâu và biết ơn vì hôm nay bạn vẫn còn thở, còn có mặt nơi đây. Buổi trưa, thay vì nhìn bàn ăn của người khác mà sinh lòng thèm muốn, hãy nhai kỹ từng hạt cơm, cảm nhận tình thương của đất trời trong đó. Buổi tối, thay vì so sánh mình với những câu chuyện thành công lấp lánh ngoài kia, bạn hãy ngồi xuống, soi lại chính mình, xem hôm nay mình đã cười bao nhiêu lần, đã yêu thương thêm được bao nhiêu. So sánh giống như một cái bóng, càng chạy theo nó, bạn càng mệt mỏi. Chỉ khi dừng lại, quay về với thực tại, bạn mới nhận ra mình vốn đã là ánh sáng. Như câu nói của Lão Tử: biết người là trí, biết mình là sáng. Thật vậy, sự sáng suốt không đến từ việc nhìn người khác để định nghĩa mình, mà đến từ việc hiểu rõ bản thân và sống trọn vẹn với điều đó. Bạn thân mến, mỗi khi thấy lòng mình dậy sóng vì so sánh, hãy nhớ lại lời Đức Phật: trong hoa sen không có hạt bụi, trong chính ta đã có viên ngọc. Viên ngọc ấy chẳng cần ai ban tặng, cũng chẳng cần chứng minh bằng ánh mắt của người đời. Nó vẫn lặng lẽ sáng, chỉ chờ bạn dám gột rửa lớp bụi của so đo, hơn thua. Khi ấy, bạn sẽ thấy tự do không nằm ở việc mình bằng ai, mà nằm ở việc mình đã trở về làm chính mình. Bạn biết không, có những lúc tôi ngồi lặng im trước một tách trà, để hơi nóng khẽ lan trong bàn tay, để hương thơm nhẹ nhàng tan trong không khí. Tôi mới thấy hóa ra hạnh phúc chưa bao giờ ở một nơi xa xôi nào đó. Nó chưa bao giờ đòi hỏi tôi phải có thêm điều gì, phải chạm tới một nấc thang cao hơn, phải được ai công nhận hay ca tụng. Nó vẫn luôn ở đây, trong khoảnh khắc rất nhỏ, như giọt sương long lanh đầu ngọn cỏ sáng sớm. Vậy mà chúng ta cứ mãi miết tìm kiếm, cứ đặt cược đời mình vào những ảo ảnh của ngày mai. Tôi nhớ lời Phật dạy: người hay chạy theo tương lai thì sẽ đánh mất chính hiện tại, còn người biết dừng lại trong chánh niệm thì thấy được niềm vui trong từng hơi thở. Khi ta nuôi dưỡng những kỳ vọng quá lớn, ta tự đẩy mình vào một chiếc lồng vô hình. Càng kỳ vọng, ta càng sợ hãi, càng bất an, càng lo lắng điều đó không thành. Và khi kết quả không như ý, tâm ta như bị xé vụn. Vậy nên, buông kỳ vọng quá mức không có nghĩa là từ bỏ nỗ lực, mà là học cách thảnh thơi với hành trình, để hạnh phúc nảy nở từ từng bước chân. Bạn thử nghĩ mà xem, một hạt mầm dưới đất đâu thể bắt buộc nó phải nở hoa vào đúng ngày ta mong. Nó cần thời gian, cần mưa nắng, cần đất ôm ấp. Cũng vậy, mỗi giấc mơ của ta đều có tiết nhịp riêng. Nếu ta cứ thúc ép nó, ta chỉ làm nó gãy gục giữa chừng. Thay vì đòi hỏi, ta chỉ cần chăm sóc, nuôi dưỡng và mỉm cười cùng nó. Hoa sẽ nở khi đến ngày hoa phải nở. Hạnh phúc sẽ có mặt khi ta thôi đuổi theo mà bắt đầu nhìn vào những điều đang hiện hữu. Có lần tôi nhìn thấy một cụ già ngồi dưới bóng cây, chỉ với chiếc quạt nang trong tay, nhưng gương mặt cụ an nhiên đến lạ. Không phải vì cụ có tất cả, mà vì cụ chẳng mong gì ngoài khoảnh khắc gió mát khẽ lùa qua mái tóc bạc. Cụ đã sống trọn vẹn với hiện tại,
chẳng cần phải vay mượn tương lai để làm giàu cho hiện tại. Tôi chợt nhận ra rằng đôi khi điều chúng ta cần không phải là một thành công rực rỡ, mà chỉ là một phút giây thật đầy đủ trong tâm. Cổ nhân từng nói, người biết đủ là người giàu nhất. Câu ấy nghe qua tưởng đơn giản, nhưng lại như một dòng nước mát chảy qua cõi lòng. Biết đủ không có nghĩa là không ước mơ, mà là không lấy ước mơ để đánh đổi sự bình an. Khi ta đặt toàn bộ niềm vui vào những kỳ vọng xa vời, thì hôm nay ta sẽ chẳng còn gì ngoài sự thiếu thốn. Còn nếu biết trân quý những điều nhỏ bé, ta đã giàu có từ trong tâm. Bạn có thấy rằng một bữa cơm giản dị với rau dưa đôi khi ngon hơn mâm cao cổ đầy, bởi ở đó có tiếng cười, có ánh mắt sẻ chia, có cảm giác mình không cô độc. Đời người rồi cũng chẳng mang theo được nhiều, chỉ còn lại ký ức và tình thương ta đã gieo. Vậy nên, thay vì sống trong bóng tối của những kỳ vọng chưa thành, ta hãy bước ra và thưởng thức chút nắng vàng đang rót vào ô cửa sổ. Có người hỏi tôi, vậy không kỳ vọng thì lấy gì để sống, để phấn đấu? Tôi chỉ cười. Không kỳ vọng quá mức không đồng nghĩa với buông xuôi. Giống như người chèo thuyền trên sông, ta vẫn hướng về bến bờ, nhưng ta không lo lắng sóng gió có thể làm ta chậm lại. Ta biết rằng mỗi nhịp chèo đã là một phần của bến bờ. Nếu ta chỉ nhìn vào đích đến, ta sẽ quên mất tiếng nước róc rách, ánh trăng phủ đầy mặt sông, và cả niềm vui được ngồi trên con thuyền ấy. Đức Phật từng dạy, hãy sống trong hiện tại như con nai trong rừng. Nó đặt chân ở đâu thì biết rõ ở đó, không chạy theo dấu vết đã qua, cũng không phóng về nơi chưa đến. Câu dạy ấy như một ngọn đèn nhắc tôi rằng hạnh phúc không ở tương lai, cũng chẳng ở quá khứ, mà chỉ đang mỉm cười ở phút giây này. Vậy nên, bạn à, nếu hôm nay bạn đang cầm một tách trà, hãy nhấp một ngụm thật chậm để cảm nhận hơi ấm chảy qua cổ họng, để hương thơm ở lại nơi đầu lưỡi. Nếu bạn đang ngồi cạnh một người thân, hãy nhìn sâu vào đôi mắt họ và biết rằng bạn may mắn khi còn được ở cạnh. Nếu bạn đang thở, chỉ cần nhận ra bạn còn sống, thế thôi cũng đã là một món quà. Khi ta buông kỳ vọng quá mức, ta không mất gì cả. Trái lại, ta được trả về một đời sống nhẹ nhàng, tựa như cánh diều thả vào gió, không còn bị kéo căng bởi sợi dây vô hình của những mong cầu xa vời. Ta sẽ thấy hạnh phúc gần hơn bao giờ hết. Và có lẽ chính trong sự buông ấy, ta mới chạm được sự viên mãn mà bấy lâu ta vẫn đi tìm. Có những mối quan hệ giống như một chiếc bình đã nứt vỡ, ta càng cố giữ thì càng rỉ máu vào tay mình. Chúng ta thường lầm tưởng rằng thương một người nghĩa là phải giữ họ thật chặt, bất chấp mọi tổn thương. Nhưng Đức Phật từng dạy, yêu thương không phải là chiếm hữu, mà là hiểu và buông bỏ đúng lúc. Tình thương giống như một cánh chim, nếu thật sự thương, ta phải để nó được tự do bay lượn dưới bầu trời của nó. Giữ lại trong lồng sắt chỉ là khiến đôi cánh kia héo tàn, và chính trái tim ta cũng trở nên lạnh lẽo. Trong đời, không phải ai đến cũng mang cho ta an yên. Có người đến như ngọn gió xuân, khiến lòng ta nở hoa. Nhưng cũng có người đến như cơn bão tố, cuốn theo cả bình yên trong ta, chỉ để lại những đổ nát và hoang tàn. Ta không thể chọn được ai sẽ đi ngang đời mình, nhưng ta có thể chọn giữ lại ai trong cõi lòng. Cổ nhân có câu, chơi với người hiền như vào vườn hoa, chơi với kẻ ác như vào chốn bụi gai. Nếu ngày ngày ta để bụi gai cứ vào da thịt, thử hỏi trái tim nào còn đủ sức để nở hoa thêm một lần nữa. Buông một mối quan hệ độc hại không phải là điều dễ dàng, bởi lẽ con người vốn tham luyến, sợ cô đơn, sợ mất mát. Ta thường níu kéo, ngay cả khi biết rõ trong lòng mình đã chảy máu. Giống như một người đang cầm hòn than hồng, họ nghĩ rằng giữ thêm một chút nữa sẽ có thể thắp sáng căn phòng. Nhưng càng ôm lâu, bàn tay chỉ càng bỏng rát, và bóng tối vẫn phủ kín như cũ. Buông chính là buông hòn than đó xuống, để bàn tay được chữa lành, rồi mới có thể tìm thấy ánh sáng khác, thật sự soi rọi cuộc đời mình. Có những người rời đi, ta thấy lòng hụt hẫng, nhưng về sau mới nhận ra, chính sự ra đi ấy là món quà quý giá mà cuộc đời ban tặng. Nếu không có khoảng trống, làm sao ánh sáng mới có thể tràn vào? Một căn phòng chật kín đồ cũ sẽ chẳng thể đón nhận bất cứ vật gì mới.
Trái tim cũng vậy, khi chất chứa quá nhiều tổn thương thì niềm vui không còn chỗ để neo đậu. Buông người làm ta đau là cách ta dọn dẹp trái tim để dành chỗ cho yêu thương đích thực. Người xưa từng nhắc tri kỷ là người khiến ta bình an trong tâm tưởng, chứ không phải kẻ luôn khiến ta bất an. Một mối quan hệ nếu chỉ toàn nước mắt thì đó không phải là tình thương, mà là sự ràng buộc. Ta sinh ra không để trở thành xiềng xích cho nhau, mà để cùng nhau đi trên con đường tự do. Nếu bước bên cạnh ai đó mà tâm ta luôn run rẩy như đi trên lưỡi dao, thì có lẽ đã đến lúc ta nên chọn con đường khác cho cả mình và họ. Nhiều khi ta nghĩ buông một người là tàn nhẫn, nhưng thật ra tiếp tục níu giữ mới chính là sự tàn nhẫn lớn nhất. Tàn nhẫn với chính mình và cả với người kia. Bởi trong sự ràng buộc ấy, chẳng ai thật sự được hạnh phúc. Đức Phật có lời dạy, buông không phải là hết thương, mà là thương đủ sâu để hiểu rằng con đường của họ không còn trùng với con đường của ta. Và trong sự buông ấy, ta trả lại cho họ bầu trời, cũng chính là trả lại cho mình bình yên. Có những đêm dài ta sẽ khóc vì nhớ. Có những buổi sáng ta sẽ thấy tim mình như có lỗ hổng. Nhưng rồi ngày mai, nỗi đau ấy cũng sẽ tan đi như sương sớm tan dưới nắng. Mọi sự trên đời đều vô thường, không gì tồn tại mãi. Một người rời đi hôm nay, ngày mai sẽ là một người mới đến. Duyên khởi rồi duyên diệt, hợp rồi tan. Đó là quy luật mà cả vũ trụ đều phải thuận theo. Khi hiểu được điều này, ta sẽ thôi trách móc, thôi dằn vặt, mà nhẹ nhàng thở một hơi dài để buông xuống. Buông mối quan hệ độc hại không phải để hận thù, mà để học cách tha thứ. Tha thứ không phải cho họ, mà là cho chính mình. Bởi hận thù giống như chất độc, uống vào chỉ khiến bản thân gục ngã trước tiên. Tha thứ và buông bỏ là liều thuốc giúp trái tim được chữa lành. Đó là cách duy nhất để bước tiếp nhẹ nhàng mà không mang theo gánh nặng. Và khi lòng ta đã thanh thản, ta mới có thể yêu thương trở lại, nhưng là một tình thương sáng suốt, không còn mù quáng như xưa. Rồi một ngày, ta sẽ ngồi giữa một buổi chiều lặng gió, nhìn lại tất cả những gì đã qua. Ta chợt nhận ra rằng những người từng khiến ta đau khổ thật ra lại là những vị thầy âm thầm dạy cho ta bài học về tình thương và tự do. Nếu không có họ, ta đã chẳng học được cách yêu thương chính mình, và càng chẳng học được cách buông bỏ. Thì ra, những vết thương sâu nhất lại là nơi ánh sáng có thể lọt vào nhiều nhất. Và từ ánh sáng đó, một tâm hồn mới được tái sinh, vững vàng và hiền hòa hơn xưa. Bạn thấy không, buông một mối quan hệ độc hại không phải là kết thúc, mà là sự khởi đầu của một hành trình mới. Đó là cánh cửa mở ra con đường bình an, nơi mà ta không còn phải sống trong sợ hãi và đau đớn, mà có thể bước đi thanh thản như mây trời. Ta buông không phải để mất đi, mà là để thật sự tìm thấy bản thân, tìm thấy tự do, và tìm thấy một tình thương chân thật, rộng lớn như biển cả, không còn là những sợi dây nhỏ nhoi siết chặt trái tim mình. Có một điều mà ai trong chúng ta cũng từng trải qua, đó là mang theo trong lòng những vết thương do người khác gây ra. Có người phản bội, có người lừa dối, có người làm ta thất vọng đến mức không còn tin vào điều gì nữa. Mỗi lần nhớ lại, tim lại nhói lên như một vết dao cắt. Ta cứ nghĩ rằng giữ lấy sự giận dữ ấy là một cách để trả lại công bằng cho bản thân, rằng sự oán trách kia sẽ khiến người kia phải trả giá. Nhưng cuối cùng, người đau đớn không phải ai khác, chính là ta. Đức Phật từng nói, ôm mãi hận thù chẳng khác nào cầm một cục than hồng trong tay và mong người khác bị bỏng. Người bị bỏng trước hết chính là mình. Có những lỗi lầm của người khác, ta càng nhắc lại, càng nhớ thì vết thương càng rỉ máu. Cũng giống như một cánh cửa bị gãy bản lề, dù ta cố sức đóng chặt đến đâu thì gió vẫn len qua, làm cả ngôi nhà lạnh lẽo. Hận thù cũng vậy, càng khóa chặt trong tim, tâm hồn ta càng rét buốt. Nhưng nếu ta buông, nếu ta mở cánh cửa ấy để cho ánh nắng lọt vào, thì chính ta mới là người được sưởi ấm trước tiên. Tha thứ không phải để làm người khác nhẹ nhàng, mà là để trái tim mình thôi phải mang gánh nặng. Người xưa có câu, oán cừu nên cởi, chứ đừng nên buộc. Cái gì càng buộc càng chặt thì càng khó gỡ,
và chính ta là người chịu trói nhiều nhất. Hãy thử tưởng tượng, khi ta buộc một sợi dây quanh tay, càng kéo căng thì máu càng không lưu thông, càng đau nhức. Sự giận dữ cũng giống như sợi dây ấy. Nó chẳng làm người kia khó chịu bao nhiêu, nhưng lại làm máu trong tim ta ngừng chảy. Chỉ khi ta buông sợi dây ấy ra, bàn tay ta mới tự do, mới được hít thở nhẹ nhõm. Có người nói tha thứ là một món quà, nhưng món quà đó không phải trao cho người khác, mà là trao cho chính ta. Mỗi lần tha thứ chính là mỗi lần ta trả lại sự bình yên cho tâm hồn mình. Cũng như khi ta quét sạch một căn phòng bụi bặm, người được hít thở trong lành đầu tiên chính là ta, chứ không phải ai khác. Giữ hận thù cũng giống như giữ rác rưởi trong nhà. Ngày qua ngày, nó chỉ khiến không khí thêm nặng nề và ngột ngạt. Đức Phật từng dạy, hận thù không thể xóa bỏ bằng hận thù, chỉ có tình thương mới có thể hóa giải. Khi ta ôm hận, ta chỉ thấy trước mắt toàn là bóng tối. Ta nghĩ mình đã đúng khi trả đũa. Nhưng sự thật, bóng tối không thể xua tan bóng tối, chỉ có ánh sáng mới làm được. Và ánh sáng ở đây chính là lòng tha thứ. Tha thứ không phải là yếu đuối, mà là sức mạnh để ta đi qua một đoạn đường đầy gai nhọn mà không để chúng làm tổn thương mãi mãi. Hãy nhìn lại chính mình. Ta có khi nào thấy lòng mình nặng nề sau những đêm dài trằn trọc, chỉ vì nhớ lại một câu nói cũ, một vết thương cũ? Có khi nào ta nhận ra người đã làm ta đau kia, họ vẫn sống vui, vẫn ngủ yên, còn ta thì trói mình trong hận thù? Nếu nhận ra điều đó, ta sẽ hiểu rằng tha thứ không phải cho người kia, mà cho chính ta. Tha thứ để đêm ngủ yên, để sáng thức dậy còn thấy trời xanh vẫn đẹp, còn thấy đời đáng sống. Tha thứ cũng giống như thả một cánh diều. Lúc đầu, bàn tay ta vẫn muốn giữ, bởi sợ mất, bởi nghĩ rằng buông ra thì sẽ trống vắng. Nhưng khi ta mở tay, cánh diều bay lên trời cao, và tim ta cũng rộng mở. Đời người ngắn ngủi, liệu ta có đủ thời gian để ôm mãi một nỗi hận, hay ta nên để cho gió cuốn đi, để tâm hồn mình được thông dong? Người từng làm ta tổn thương có thể không bao giờ hối hận, cũng có thể chẳng bao giờ xin lỗi. Nhưng điều đó không quan trọng, bởi tha thứ chưa bao giờ phụ thuộc vào người khác. Tha thứ là sự lựa chọn của ta. Khi ta chọn tha thứ, nghĩa là ta chọn bước ra khỏi căn ngục tối của chính mình, nơi ta tự giam hãm bao lâu nay. Người nắm giữ chìa khóa không phải ai khác, chính là ta. Và cũng có khi lỗi lầm kia chỉ là cái nhìn của ta, là cách ta diễn giải sự việc. Có những điều người kia làm không hẳn để hại ta, mà chỉ vì họ yếu đuối, họ vô minh. Họ cũng là con người với đầy khiếm khuyết. Thấy được điều đó, ta mới học được lòng từ bi. Tha thứ không phải là xóa đi ký ức, mà là nhìn nó bằng đôi mắt khác. Nhìn vào vết thương như một dấu ấn để nhắc ta trưởng thành hơn, chứ không còn là vết cắt để ta rỉ máu mãi. Cuối cùng, khi ta học cách buông lỗi lầm của người khác, ta sẽ nhận ra rằng mình mới chính là người được cứu rỗi. Không còn xiềng xích nào có thể giữ ta lại, không còn bóng đêm nào đủ sức che lấp ánh sáng trong tim ta nữa. Tha thứ là hành trình trả tự do cho chính mình, là cánh cửa mở ra con đường bình yên mà bấy lâu ta khát khao. Và chỉ khi ta buông, ta mới thật sự sống, thật sự thở, thật sự mỉm cười. Bạn biết không, trong đời sống này có một loại xiềng xích còn nặng hơn cả sắt thép, đó là sự trách móc bản thân. Chúng ta thường nghĩ rằng tự trách sẽ giúp mình tiến bộ, nhưng nhiều khi nó giống như việc cứ cào xước vết thương đang lành, khiến máu lại chảy ra, khiến nỗi đau lại dai dẳng thêm. Đức Phật từng dạy rằng trên đời này không có ai hoàn hảo, ngay cả mặt trăng cũng có lúc khuyết, huống chi là lòng người. Vậy thì khi ta cứ mãi chì chiết chính mình, có khác nào tự buộc đá vào ngực mà lặn xuống đáy sông? Có những đêm bạn nằm trằn trọc, nhớ lại một lỗi lầm nhỏ ngày xưa, rồi tự hỏi vì sao mình lại ngu dại đến thế. Nhưng càng dằn vặt, tâm lại càng không yên. Thực ra, lỗi lầm cũng giống như những hòn sỏi trên đường, không ai muốn vấp phải, nhưng chính từ cú vấp đó ta mới học cách bước đi vững vàng hơn. Nếu ta chỉ nhìn lỗi như một vết nhơ để trách, thì ta chỉ thấy bóng tối. Nhưng nếu nhìn lỗi như một tấm gương để soi, thì từ đó ánh sáng của trưởng thành sẽ hiện ra. Tôi thường nghĩ,
Mỗi sai lầm giống như một người thầy nghiêm khắc. Người thầy ấy không dùng lời ngọt ngào, không dỗ dành, mà cho ta những bài học bằng cú ngã, bằng nước mắt, bằng sự xấu hổ. Nhưng sau khi ta đi qua rồi, chính người thầy ấy lại để lại cho ta trí tuệ, sự nhẫn nhịn và lòng bao dung. Có khi ta cần phải cảm ơn cả lỗi lầm, bởi nếu không có nó, ta đã không biết mình còn yếu ở đâu và làm sao mạnh mẽ lên từ đó. Cổ nhân có câu, người ngã một lần khôn lên gấp đôi. Vậy thì hà cớ gì ta lại đánh đòn mình thêm một lần nữa bằng những lời tự trách độc hại? Tha thứ cho chính mình không phải là bao che, mà là trao cơ hội để mình bước tiếp. Tha thứ cho bản thân chính là mở một cánh cửa để ánh sáng của sự thay đổi đi vào. Bạn thấy không, một cây trê gãy đốt không có nghĩa cả bụi trê chết. Nó sẽ mọc ra mầm non khác, xanh mướt hơn, dẻo dai hơn. Con người cũng thế, sai lầm không phải dấu chấm hết, mà chỉ là một đoạn gãy, để rồi ta học cách đứng dậy và tiếp tục vươn lên. Điều quan trọng là đừng biến sai lầm thành nhà giam giữ tâm hồn mình. Có lần tôi nghe một vị thiền sư nói, bạn không thể bơi qua sông nếu cứ khư khư ôm khúc gỗ mục. Tự trách bản thân cũng giống như thế. Nó có thể giúp ta tỉnh ngộ ban đầu, nhưng nếu giữ mãi, nó sẽ kéo ta chìm xuống. Hãy buông khúc gỗ ấy, thì ta mới thực sự bơi về bờ bình yên. Nhiều người trong chúng ta có thói quen soi chiếu bản thân quá khắt khe. Chỉ cần một sai lầm nhỏ, ta có thể tự hành hạ mình trong nhiều năm. Nhưng thử nhìn một đứa trẻ học đi, bạn sẽ thấy nó té ngã hàng chục lần mà không bao giờ trách mình dở tệ. Nó chỉ đứng dậy, phủi bụi, rồi lại bước tiếp. Và nhờ thế mà cuối cùng nó biết đi. Vậy thì tại sao khi lớn lên, ta lại quên mất sự kiên nhẫn dịu dàng ấy với chính mình? Đức Phật từng nói, oán hận người khác giống như uống thuốc độc mà mong đối phương chết. Còn tự trách bản thân quá mức cũng chẳng khác nào ta tự đầu độc trái tim mình. Tâm hồn muốn nở hoa thì cần đất lành, chứ không phải đất cằn cỗi bởi những lời dằn vặt vô ích. Khi ta biết buông sự trách móc bản thân, ta mới thật sự thở được một hơi dài, thấy ngực mình nhẹ đi, thấy lòng mình có chỗ cho bình yên trú ngụ. Tha thứ cho chính mình chính là một bước tu tập để biết rằng ta không đến với cuộc đời này để trở thành hoàn hảo, mà để học cách trở nên tử tế hơn từng ngày. Cho nên, bạn đừng để một vết xước nhỏ che lấp cả bầu trời xanh. Đừng để một bóng mây đen làm bạn quên rằng mặt trời vẫn rực rỡ phía sau. Hãy học cách ôm lấy lỗi lầm như ôm lấy một phần của chính mình. Khi bạn có thể nhìn vào sai sót mà mỉm cười, bạn đã thực sự bước một bước dài trên con đường trưởng thành. Có một sự thật mà ta thường lảng tránh. Quá khứ đã chết, nhưng ta lại là kẻ ngày ngày đi đào mộ nó lên, ôm trong tay một nắm tro tàn, rồi tự hỏi tại sao tay mình đau rát. Chúng ta thường tưởng rằng nếu nhớ lại, nếu nghĩ thêm, nếu phân tích kỹ, ta sẽ tìm được câu trả lời cho nỗi đau. Nhưng Đức Phật từng dạy, nuối tiếc quá khứ cũng giống như cầm than hồng trong tay, rồi oán trách rằng lửa làm mình bỏng. Than chỉ làm việc của than, còn bàn tay nắm giữ hay buông bỏ, đó là lựa chọn của ta. Tôi muốn thì thầm với bạn một điều, rằng ký ức vốn dĩ không sâu, nhưng sự chấp dính vào ký ức mới là cái xiềng trói linh hồn. Giống như dòng sông, nó đã chảy đi thì hãy để nó đi. Không ai bước xuống 2 lần trên cùng một dòng nước. Vậy mà ta lại cứ đứng nơi bờ cũ, gọi tên từng gợn sóng, hy vọng chúng quay về. Bạn có thấy mệt không khi cứ nhìn vào khoảng trống nơi dòng nước đã rời xa? Cổ nhân từng nói, quá khứ là tấm gương để soi, chứ không phải chiếc giường để nằm ngủ. Một khoảnh khắc đã qua, hãy xem như bài học, như viên gạch đặt xuống con đường trưởng thành. Nhưng chúng ta lại ôm viên gạch ấy mãi, ngồi khóc than bên cạnh, không chịu bước tiếp. Và rồi chính ta bỏ lỡ khu vườn hoa hiện tại chỉ vì cứ ngồi giữa đống gạch vụn ngày hôm qua. Có những vết thương trong quá khứ giống như vết sẹo trên thân cây. Dù nhìn lại, ta vẫn thấy dấu hằn, nhưng cây vẫn lớn lên, vẫn vươn cành, vẫn đón ánh nắng. Vậy tại sao ta không thể như cây kia, để sẹo ở lại như một phần của thân, nhưng trái tim vẫn mở ra với ánh sáng hiện tại? Đức Phật đã từng nói, đừng sống trong quá khứ, đừng mơ tưởng tương lai, chỉ an trú nơi hiện tại.
bởi hiện tại mới là nơi sự sống thật sự diễn ra. Bạn biết không, nhiều khi ta nghĩ mình đang sống, nhưng thực chất là ta chỉ đang lặp lại ký ức. Ta ăn trong sự tiếc nuối một bữa cơm đã qua, ta cười trong sự nhớ nhung một niềm vui cũ, ta khóc trong sự dày vò của một lỗi lầm đã mất. Nhưng sự thật là giây phút này đang trôi qua mà ta không hề chạm được vào. Như người đứng trước cánh cửa mở ra thiên đường, nhưng mắt cứ quay ngược nhìn lại một cánh cửa đóng kín phía sau. Có lần tôi nghe một vị thiền sư ví von rằng ôm quá khứ chẳng khác nào đeo một chiếc ba lô đầy đặn mà vẫn muốn bay lên trời. Bạn thử nghĩ xem, đôi cánh của tự do sẽ chẳng bao giờ dang rộng nếu lưng bạn còn còng xuống vì những viên đá đã hóa thành ký ức. Muốn bay, bạn phải buông. Muốn an yên, bạn phải để quá khứ ngủ yên như chính nó vốn dĩ. Đôi khi, quá khứ đến trong giấc mơ. Nó gõ cửa, nó gọi tên, nó làm tim ta run rẩy. Nhưng bạn có biết không, giấc mơ cũng chỉ là giấc mơ. Thức dậy, bạn vẫn có quyền chọn bước tiếp. Quá khứ chỉ tồn tại nếu bạn đồng ý cho nó trú ngụ trong tâm. Nếu bạn khép cửa, nó cũng không còn chỗ để nương náu. Tôi muốn bạn hình dung cuộc đời giống như một ngôi nhà nhiều phòng. Quá khứ chỉ là một căn phòng đã tắt đèn. Tại sao bạn cứ mãi đứng trong bóng tối, khi ngay bên cạnh, cánh cửa sáng tràn ngập ánh nắng đang mở ra chờ bạn? Hiện tại chính là căn phòng đầy hoa, đầy gió, đầy tiếng chim. Nếu cứ bước vào đó, bạn sẽ thấy nhẹ nhõm đến lạ kỳ. Cổ nhân có câu, người biết buông bỏ mới là kẻ mạnh. Buông không phải là quên, cũng không phải là phủ nhận, mà là nhìn thẳng, chấp nhận rồi mỉm cười để đi tiếp. Khi bạn biết thầm thì với chính mình rằng quá khứ đã hết rồi, bạn đang cởi trói cho trái tim. Bạn đang trao cho mình một cơ hội mới. Vậy nên, nếu quá khứ gõ cửa, hãy chào nó bằng một nụ cười. Cảm ơn nó vì những bài học, rồi quay lưng đi về phía mặt trời. Đừng đào bới mảnh đất đã cạn, đừng tìm hoa nơi mùa đông đã tàn. Hãy mở cửa để hiện tại bước vào, bởi chỉ khi sống trọn vẹn hôm nay, ta mới thực sự chạm được vào hạnh phúc. Tương lai luôn là cánh cửa mờ ảo khiến lòng người chao đảo. Chúng ta thường ngồi hàng giờ để lo nghĩ về những gì chưa đến, như thể muốn bóc tách màn sương mù để nhìn xuyên qua. Nhưng càng cố, ta càng lạc lõng, bởi như Đức Phật từng nhắc rằng ngày mai chưa từng hiện hữu, nó chỉ là một bóng dáng do tâm tưởng nhào nặn. Giống như người ngồi bên bờ sông mà lo con thuyền chưa tới, chỉ để bỏ lỡ dòng nước trong xanh đang chảy dưới chân mình. Có những đêm tôi cũng trằn trọc, nghĩ về những điều chưa thành, sợ rằng mình không đủ sức, sợ rằng mai kia bão tố sẽ kéo về. Nhưng bạn biết không, càng sợ, ta càng dựng trong tâm trí những chiếc bóng khổng lồ, để rồi chính chúng nuốt chửng sự bình an. Cổ nhân có câu, lo chưa tới thì tự mình mời nỗi khổ vào nhà. Tương lai chưa từng làm ta đau, chính những dự đoán về nó mới cào xé ta mỗi ngày. Tương lai thực ra giống như một khu vườn chưa nở hoa. Chúng ta có thể tưới nước, gieo hạt, chăm sóc từng gốc cây, nhưng không thể bắt ép hoa phải nở ngay hôm nay. Sự nở rộ của ngày mai nằm ngoài tầm kiểm soát. Điều duy nhất ta có chính là bàn tay này, hơi thở này và giọt nước đang tưới mảnh đất hiện tại. Một khi bạn thảnh thơi sống với từng khoảnh khắc, khu vườn của tương lai sẽ tự biết cách khoe sắc. Tôi nhớ một câu dạy rằng, đừng lo lắng về ngày mai, vì ngày mai sẽ lo cho chính nó. Đủ cho mỗi ngày là một nỗi khổ riêng. Ngẫm mà thấy, thật ra tất cả những thứ ta lo sợ chỉ là ảo tưởng. Giống như đứng nhìn bóng đêm mà tưởng tượng ra ma quỷ, nhưng khi mặt trời ló dạng mới biết hóa ra chỉ là chiếc bóng của bụi cây. Vậy thì tại sao ta không thử để tâm hồn mình làm mặt trời, xua tan mây mờ của ngày mai bằng ánh sáng của hiện tại? Nỗi sợ về tương lai cũng giống như việc đứng trước biển rộng mênh mông mà cứ lo sẽ bị sóng nhấn chìm, để rồi không dám thả mình xuống làn nước. Nhưng bạn biết đấy, người biết bơi không phải là người tránh sóng, mà là người học cách hòa nhịp với sóng. Tương lai cũng vậy, ta không thể chặn sóng gió, nhưng có thể luyện cho trái tim biết mềm mại như nước, biết dẻo dai như trê, để bất cứ gió nào thổi đến, ta vẫn đứng vững. Tôi đã từng chứng kiến nhiều người bạn đánh mất niềm vui hôm nay
chỉ vì ám ảnh về ngày mai. Họ ngồi ăn cơm mà lo ngày mai sẽ đói. Họ đang khỏe mạnh mà lo ngày mai bệnh tật. Họ vừa bước vào tình yêu đã lo ngày mai chia xa. Rốt cuộc, khi ngày mai đến thật thì niềm vui đã bị rút cạn từ lâu. Nếu ta cứ mãi nhìn về phía chân trời xa xăm, ta sẽ quên mất cánh hoa đang nở ngay dưới chân mình. Đức Phật từng nói, một ngọn nến có thể thắp sáng muôn ngọn nến khác, nhưng không vì thế mà mất đi ánh sáng của mình. Hãy coi hiện tại là ngọn nến bạn đang cầm. Nếu bạn để nó cháy sáng, ánh sáng ấy sẽ tự lan sang những ngày mai. Nhưng nếu bạn để ngọn nến tắt trong cơn gió lo âu, bạn sẽ bước vào bóng tối và cả tương lai cũng mờ mịt theo. Tôi muốn thì thầm với bạn rằng, thật ra không cần biết ngày mai có gì, chỉ cần bạn biết yêu thương một chút, lắng nghe một chút và sống trọn vẹn một chút trong hôm nay, thì ngày mai sẽ tự tìm thấy đường. Giống như dòng sông, không cần biết biển ở đâu, nhưng cứ kiên nhẫn chảy, cuối cùng cũng hòa mình vào đại dương. Nỗi sợ tương lai chỉ là một chiếc lồng vô hình mà chính ta tự khóa. Nhưng chiếc chìa khóa cũng đang nằm trong tay ta. Khi bạn dám buông, dám tin và dám sống hết mình cho phút giây này, thì chiếc lồng kia sẽ biến mất. Bạn sẽ nhận ra rằng hóa ra tự do chưa từng rời xa bạn, chỉ là bạn đã lãng quên nó vì cứ chạy theo những bóng dáng chưa thành hình. Vậy nên, thay vì sợ hãi con đường chưa mở, hãy cứ bước từng bước vững chãi trong hiện tại. Mỗi bước chân là một hạt giống. Ngày mai, những hạt giống ấy sẽ trổ hoa theo cách tự nhiên nhất. Đó mới là bí mật của an yên. Đó mới là chìa khóa mở cánh cửa tương lai mà ta hằng khao khát. Hít vào, ta nghe thấy tiếng thì thầm của sự sống. Có thể bạn chưa từng để ý, nhưng chỉ cần dừng lại một khoảnh khắc để cho hơi thở đi vào và đi ra một cách chậm rãi, bạn sẽ nhận ra cả một vũ trụ đang chuyển động trong lồng ngực. Một hơi thở thôi, tưởng chừng nhỏ bé, nhưng lại là chiếc chìa khóa mở ra cánh cửa an yên. Đức Phật từng dạy rằng, người biết sống trong từng hơi thở là người làm chủ được chính mình. Vì hơi thở là chiếc cầu nối giữa thân và tâm, giữa náo động và tĩnh lặng. Có khi nào bạn thấy mình chạy quá nhanh mà quên mất mình đang còn sống không? Mỗi sáng mở mắt đã vội lao vào những dự định, những kế hoạch, những áp lực đè nặng. Tâm trí như con ngựa hoang chạy rong khắp cánh đồng, không có điểm dừng. Thế rồi đến khi ngồi yên, bạn mới giật mình nhận ra mình đã thở suốt ngày mà chẳng hề biết mình đang thở. Giống như uống nước mà không cảm nhận vị ngọt, giống như đi qua một vườn hoa mà không dừng lại để ngửi hương thơm. Có người hỏi, làm sao để làm dịu những cơn bão trong lòng? Tôi chỉ khẽ đáp, hãy dừng lại và thở. Vì trong khoảnh khắc bạn dừng lại, hơi thở như cánh tay dịu dàng ôm lấy tâm hồn đang chao đảo. Bạn hít vào, thấy rõ ràng từng tế bào trong cơ thể được sống dậy. Bạn thở ra, buông theo đó là bao phiền muộn, bao gánh nặng không tên. Như dòng sông cuốn trôi chiếc lá khô, như cơn gió đưa đi bụi mù. Các bậc cổ nhân từng nói, một ngày chưa hít thở trong chánh niệm, ngày đó xem như chưa sống trọn vẹn. Câu nói nghe qua tưởng đơn giản, nhưng càng chiêm nghiệm càng thấy thấm thía. Vì hơi thở chính là chiếc đồng hồ bí mật đo nhịp đời. Bạn càng vội vã, hơi thở càng ngắn. Bạn càng an yên, hơi thở càng sâu. Một người biết thở là một người biết sống. Trong hơi thở có bóng dáng của mùa xuân. Khi hít vào, bạn có thể thấy sự tươi mát của giọt sương mai đang đậu trên lá. Khi thở ra, bạn có thể buông bỏ như cánh hoa rơi, trở về đất mẹ một cách nhẹ nhàng. Hơi thở, nếu được nhận biết, chính là một bài thơ ngắn mà vũ trụ gửi tặng. Bạn chỉ cần đọc chậm thôi, sẽ nghe trong đó cả tiếng chim hót, tiếng gió thổi, tiếng trái tim đập thầm. Thì nhiều người nghĩ rằng thiền là một điều gì đó cao siêu, cần ngồi trên núi sâu hay trong chùa vắng. Nhưng thực ra, thiền chỉ bắt đầu từ một hơi thở có ý thức. Bạn có thể ngồi trong căn phòng nhỏ, giữa phố thị ồn ào, nhưng nếu biết dừng lại để hít vào thật sâu và thở ra thật nhẹ, thì ngay khoảnh khắc ấy, bạn đã bước vào cánh cửa thiền. Như Đức Phật đã từng nói, tâm tịnh ở đâu thì tịnh độ ở đó. Thử một lần, khi giận dữ dâng lên, bạn không vội phản ứng.
Bạn chỉ hít vào, nhận ra cơn giận đang bùng cháy. Bạn thở ra để cơn giận ấy nguội dần theo từng nhịp hơi. Bạn sẽ thấy sự khác biệt. Hơi thở giống như dòng nước, có thể dập tắt ngọn lửa thiêu đốt trong lòng. Có thể bạn không ngăn được giận dữ khởi lên, nhưng bạn có thể không để nó thiêu rụi chính mình. Có khi bạn sợ hãi một điều gì đó trong tương lai, nỗi lo như bóng tối vây quanh. Nhưng chỉ cần hít vào và nhận diện nỗi sợ, rồi thở ra và ôm ấp nó bằng sự dịu dàng, bóng tối ấy sẽ dần nhạt nhòa. Như một ngọn đèn được thắp lên, không cần xua đuổi bóng đêm, chỉ cần thắp sáng, tự khắc đêm sẽ lùi. Và ánh sáng ấy không ở đâu xa, mà nằm ngay trong hơi thở của bạn. Người xưa có câu, tĩnh tâm một hơi thở hơn cả ngàn lời kinh tụng niệm. Vì một hơi thở chánh niệm có thể đưa ta từ mê sang tỉnh, từ khổ sang an. Nó như một dòng suối mát chảy qua sa mạc khát khô. Nó như ánh trăng dịu dàng rọi xuống biển động, làm sóng lặng yên. Bạn hãy thử một ngày, không vội vã, chỉ sống cùng hơi thở. Khi rửa chén, hít vào và biết mình đang rửa chén. Khi đi bộ, thở ra và biết mình đang đi bộ. Khi uống nước, hít vào và biết mình đang uống nước. Chỉ vậy thôi mà bạn sẽ thấy một sự nhiệm màu hiện ra. Mọi thứ trở nên trong trẻo, không còn bị che mờ bởi những vết nhăn lo âu của tâm trí. Học cách dừng lại để thở chính là học cách trở về nhà. Ngôi nhà của sự bình yên vốn không nằm ở đâu xa, mà nằm ngay trong từng nhịp thở của bạn. Mỗi lần bạn ý thức về hơi thở là một lần bạn gõ cửa để trở về với chính mình. Và khi bạn đã trở về, mọi khổ đau sẽ tự khắc tìm đường ra đi, giống như bóng tối tự tan khi bình minh vừa ló rạng. Có một sự thật mà ít ai muốn đối diện, đó là tất cả những gì ta đang nắm trong tay, từ hạnh phúc cho đến khổ đau, từ người thân yêu cho đến của cải, đều chỉ là khách trọ ghé qua cuộc đời. Đức Phật từng dạy rằng đời người ngắn ngủi như hơi thở buổi sớm, hôm nay còn đó nhưng ngày mai đã thành kỷ niệm. Khi nhìn mọi thứ bằng đôi mắt vô thường, ta mới nhận ra rằng chẳng có gì ở lại mãi cùng ta. Kể cả những nỗi buồn sâu thẳm nhất cũng sẽ trôi qua như áng mây lợ trong bầu trời xanh. Bạn có để ý không? Một bông hoa khi mới nở rực rỡ, ai cũng muốn ngắm nhìn và lưu giữ. Nhưng chỉ vài ngày sau, cánh hoa bắt đầu tàn úa, để rồi trở về với đất. Nếu ta chỉ chăm chăm níu giữ vẻ đẹp ban đầu, ta sẽ đau buồn khi hoa tàn. Nhưng nếu ta biết thưởng thức nó ngay trong khoảnh khắc nở rộ, ta sẽ thấy hạnh phúc trọn vẹn, không còn tiếc nuối khi hoa lìa cành. Khổ đau của con người cũng giống như đóa hoa, nó nở ra trong một giai đoạn nhất định của đời sống, và cũng sẽ lụi tàn đi khi thời gian đến. Có những mất mát từng khiến bạn ngã quỵ, nhưng thử nhìn lại xem, có phải rồi thời gian cũng xoa dịu, nỗi buồn dần tan đi như dòng sông cuốn trôi lá rụng. Khi hiểu được vô thường, ta không còn cố níu giữ điều không thể giữ. Giống như cổ nhân từng nói, biển rộng mênh mông không bao giờ giữ lại một con sóng nào. Nhưng cũng chính vì thế mà biển mãi xanh, mãi mênh mông. Con người cũng vậy, khi biết buông bỏ, khi biết chấp nhận sự đổi thay, lòng ta mới trở nên bao la và nhẹ nhõm. Đức Phật dạy rằng mọi sự vật đều sinh ra, tồn tại rồi diệt đi theo quy luật của vô thường. Không có gì bền chắc, kể cả thân này cũng chỉ là các bụi kết hợp tạm bợ mà thành. Nếu ta bám víu vào một thân xác mong manh, một danh vọng phù du, một tình yêu hư ảo, thì chẳng khác nào nắm cát trong tay. Càng siết chặt, cát càng rơi ra nhanh. Hạnh phúc thật sự chỉ đến khi ta biết trân trọng từng hạt cát trong khoảnh khắc. Nó còn ở trong lòng bàn tay, rồi mỉm cười khi nó rơi đi, vì biết rằng đó là bản chất của đời sống. Có khi bạn đau khổ vì một mối tình tan vỡ, nhưng nếu nhìn bằng đôi mắt vô thường, bạn sẽ thấy mối tình đó chỉ là một đoạn ghé ngang để dạy bạn bài học yêu thương và trưởng thành. Có khi bạn mất đi một người thân yêu, nước mắt rơi xuống không ngừng. Nhưng nếu hiểu vô thường, bạn sẽ biết rằng họ chưa từng mất đi. Họ chỉ đổi một hình tướng khác để tiếp tục hành trình. Mây tan để thành mưa, mưa rơi để thành sông, sông chảy ra biển cả. Không có gì thật sự biến mất, chỉ là đổi thay. Vô thường không phải để ta bi quan,
mà để ta biết yêu thương sâu sắc hơn. Biết rằng hôm nay còn được ngồi ăn cơm với cha mẹ, đó là một phép màu. Biết rằng còn có thể nhìn thấy ánh mắt của người mình thương, đó là một hạnh phúc. Nếu ta cứ mãi chạy theo những thứ xa xôi, ta sẽ bỏ lỡ vẻ đẹp mong manh đang hiện hữu ngay trong từng khoảnh khắc. Cổ nhân từng dặn rằng đời người như sương mai, đẹp nhưng chóng tàn. Chính vì thế mà ta cần sống trọn vẹn từng phút giây. Một bữa cơm đơn sơ cũng đủ đầy, một nụ cười cũng trở thành ánh sáng, một cái nắm tay cũng ấm áp như mặt trời. Khi ta sống với tâm niệm vô thường, ta không còn trách móc quá khứ, không còn lo sợ tương lai, chỉ hết lòng ôm trọn giây phút này. Bạn có thể thử quan sát một cơn mưa lớn khiến cây cối ngả nghiêng, nhưng rồi trời lại trong xanh, nắng lại lên. Nếu cơn mưa kéo dài mãi mãi, cây cối sẽ úng mục mà chết. Còn nếu nắng chói chang không dứt, đất đai sẽ khô cằn nứt nẻ. Vậy nên vô thường là điều kiện để sự sống được cân bằng. Khổ đau đi qua, hạnh phúc mới tròn đầy. Mất mát hiện diện, ta mới biết quý trọng những gì đang có. Đôi mắt vô thường là đôi mắt nhìn thấy sự thật rằng mọi thứ đều đang thay đổi từng giây. Bạn của ngày hôm qua không còn là bạn của hôm nay, và ngày mai bạn cũng sẽ khác đi nữa. Hiểu điều đó, ta sẽ không còn chấp trước, không còn trách cứ ai, bởi tất cả đều chỉ là sự tiếp nối, là dòng chảy không ngừng nghỉ. Như dòng sông, không một giọt nước nào giống giọt nước nào, nhưng tất cả hòa vào nhau để tạo thành bản hùng ca của sự sống. Vậy nên, mỗi khi lòng bạn chùng xuống, hãy nhắc mình rằng khổ đau này cũng chỉ là khách trọ ghé ngang, nó không ở lại mãi. Mỗi khi hạnh phúc đến, hãy mở lòng đón nhận, rồi cũng mỉm cười tiễn đưa khi nó rời đi. Như người khách đến rồi đi, ta chỉ cần giữ lại lòng biết ơn. Và chính trong sự biết ơn ấy, bạn sẽ thấy cuộc sống trở nên dịu dàng, vơi đi nhiều nỗi nặng nề, để từng bước chân trên con đường đời này nhẹ nhàng hơn. Có những lúc bạn và tôi đều cảm thấy cuộc sống như một dòng sông cuộn chảy, ồn ào và không có chỗ dừng. Tiếng còi xe, tiếng người gọi nhau, tiếng máy móc rền vang như nuốt chửng cả tâm hồn. Nhưng bạn có bao giờ thử khép mắt lại chỉ một lần thôi, để nghe tiếng chim gọi bình minh, để cảm nhận từng làn gió mơn man qua kẽ lá? Khi ấy, ta nhận ra trong sự tĩnh lặng giản đơn kia có một thế giới mênh mông mà lâu nay mình đã bỏ quên. Đức Phật từng nói, trong tâm an định thì vạn cảnh đều an, bởi sự tĩnh lặng không nằm ở bên ngoài, mà chính là sự dừng lại bên trong trái tim. Khi ngồi yên trong một góc nhỏ nào đó, ta như đang rút chiếc phích cắm ra khỏi những cơn ồn ào của đời sống. Thế giới ngoài kia vẫn quay, dòng người vẫn hối hả, nhưng bên trong ta có một vườn hoa đang lặng lẽ nở. Giữa tĩnh lặng, ta nghe rõ nhịp tim mình, thấy từng hơi thở đi ra đi vào như lời nhắc nhở dịu dàng rằng ta vẫn còn sống, vẫn còn cơ hội để làm mới lại tất cả. Cổ nhân có câu, tĩnh thì trí sáng, lắng thì tâm an. Một trái tim biết lắng lại sẽ soi tỏ được con đường mình cần đi. Tĩnh lặng giống như mặt hồ phẳng lặng khi gió ngừng thổi. Khi tâm ta thôi dậy sóng vì bon chen, giận hờn, đố kỵ, ta mới nhìn thấy bóng dáng thật của chính mình. Bao lần ta chạy theo tiếng gọi của đời, tưởng rằng đó là hạnh phúc, nhưng rồi chỉ thấy lòng rã rời. Chỉ khi dừng lại mới thấy hóa ra hạnh phúc không ở đâu xa, nó đã nằm trong sự an trú của từng hơi thở. Cũng như một người lữ khách giữa sa mạc khát khô, chỉ cần một giọt nước mát cũng đủ làm hồi sinh cả thân thể, thì sự tĩnh lặng cũng là giọt nước tái sinh tâm hồn ta. Đức Phật từng dạy, hãy trở về nương tựa nơi hòn đảo tự thân. Đảo ấy không phải ở ngoài khơi xa, mà chính là nơi tâm ta dừng lại và an trú trong hiện tại. Bạn có thấy không, khi ta cho phép bản thân ngồi yên, nghe một tiếng lá rơi, hay nhìn vào ánh sáng buổi chiều tà, ta bỗng thấy mọi lo toan dần trở nên nhỏ bé. Những vết thương trong lòng cũng như cơn mưa bất chợt rơi xuống rồi tan, để lại khoảng trời trong trẻo. Tĩnh lặng không có nghĩa là trốn tránh hay quay lưng với cuộc đời. Tĩnh lặng chính là bước chân vững chãi giữa chợ đời mà không bị cuốn đi. Như một đóa sen nở giữa bùn lầy, không bị vấy bẩn bởi bùn, vẫn giữ được hương thơm thanh khiết. Người có tĩnh lặng là người vẫn ở giữa dòng đời,
nhưng không để dòng đời kéo mình trôi. Khi trong tâm có sự lắng lại, ta nhìn người bằng ánh mắt từ bi hơn, tha thứ hơn. Bởi ta hiểu rằng ai cũng đang vật lộn trong chính ồn ào của họ. Có khi nào bạn thử lắng nghe một bản nhạc mà chỉ chú tâm vào từng nốt lặng chưa? Chính những khoảng lặng đó mới làm nên cái hay của bản nhạc. Đời người cũng vậy, nếu không có những khoảng dừng, ta sẽ không bao giờ thấy được sự đẹp đẽ của âm thanh đang ngân vang. Chính sự tĩnh lặng làm nổi bật niềm vui, làm dịu đi nỗi buồn, để ta sống chậm lại và thấy mình rõ ràng hơn. Như người xưa từng nói, tĩnh lặng là chiếc gương trong, soi chiếu được vạn vật. Trong sự tĩnh lặng, ta cũng học được bài học buông bỏ. Bởi lẽ, khi tâm quá ồn ào, ta dễ ôm chặt mọi thứ, từ nỗi giận cho đến sự tiếc nuối. Nhưng khi ta ngồi xuống, nhìn mây bay ngang trời, nhìn giọt sương tan trên ngọn cỏ, ta hiểu rằng không có gì bám víu mãi được. Mọi thứ đều đến rồi, đi như mây trời. Và từ đó, ta học cách mở bàn tay mình ra, để cuộc đời nhẹ hơn. Bạn có biết, hoa mai chỉ nở rực rỡ nhất trong những ngày lạnh giá. Tâm hồn ta cũng thế. Khi đi qua những ồn ào, xáo trộn, ta mới trân quý sự tĩnh lặng. Để rồi khi ngồi yên, ta không còn thấy sự cô đơn, mà thấy mình được chở che bởi cả một vũ trụ yên bình. Tiếng chim không chỉ là tiếng hót, gió không chỉ là tiếng thổi, mà chúng trở thành những lời kinh dịu ngọt giúp ta nhận ra rằng mình đang sống trong một phép màu. Và rồi, bạn sẽ thấy, trong sự tĩnh lặng ấy, ta không cần phải tìm hạnh phúc ở đâu xa. Bởi hạnh phúc chính là sự dừng lại, là một tách trà nóng trong buổi chiều mưa, là một hơi thở sâu khi trời rạng sáng. Chỉ cần trở về với tĩnh lặng, ta sẽ thấy lòng mình được chữa lành, được xoa dịu và được sống thật với chính mình. Có những ngày ngồi lặng lẽ nhìn lại những vết thương đã qua, tôi chợt nhận ra chúng không chỉ để lại nỗi đau, mà còn gieo vào lòng mình những hạt giống của sự trưởng thành. Mỗi vết sẹo như một trang sách được viết bằng nước mắt và thử thách, để rồi khi lật lại, ta mới thấy chính những điều ấy đã làm cho tâm hồn mình thêm sâu rộng. Đức Phật từng dạy rằng, trong khổ đau có hạt mầm của giác ngộ, và chỉ khi nào ta chịu nhìn thẳng vào nỗi đau, ta mới học được cách đi qua nó bằng đôi chân nhẹ nhàng. Có lẽ vết thương giống như một người thầy khắt khe, không bao giờ dạy bằng lời dịu dàng, mà dạy bằng những bài học khiến ta rơi xuống tận cùng. Nhưng chính ở tận cùng ấy, ta mới thấy bầu trời rộng lớn hơn, mới biết rằng ánh sáng chưa bao giờ biến mất, nó chỉ chờ ta bước ra khỏi bóng tối. Như viên ngọc trai trong lòng biển sâu, nếu không có hạt cát cứa vào, con sò chẳng bao giờ sinh ra thứ ánh sáng lung linh. Vậy nên, đôi khi ơn vết thương cũng là ơn sự sống. Tôi nhận ra rằng những lần đổ vỡ trong tình cảm, những lần bị hiểu lầm, bị phản bội, tất cả đều giống như những mũi kim nhọn. Chúng khiến ta đau đớn, nhưng đồng thời cũng vá lại những chỗ mà ta vốn tưởng đã vững chắc. Nhờ những tổn thương đó, ta mới biết trân trọng một cái ôm, một ánh mắt chân thành, một lời hỏi han từ người thương ta thật lòng. Nếu đời chỉ toàn phẳng lặng, tâm hồn sẽ như mặt hồ không gợn sóng, mãi mãi không biết thế nào là sức mạnh của dòng chảy. Cổ nhân từng nói, ngọc càng mài càng sáng, người càng đau càng sâu. Vết thương chính là chiếc dũa vô hình mài cho tâm hồn ta bớt góc cạnh, bớt cứng cỏi. Có những người sau bao biến cố trở nên hiền hòa, bao dung hơn, bởi họ đã hiểu được rằng ai cũng mang trong mình những vết xước. Khi ta từng chịu đựng đau đớn, ta mới dễ dàng tha thứ cho lỗi lầm của người khác, mới có thể nhìn họ bằng đôi mắt nhân từ thay vì sự phán xét. Một ngày nào đó, ta chợt nhận ra vết thương cũ không còn làm ta nhói đau nữa, mà lại trở thành một kỷ niệm nhắc nhở. Nó giống như dấu khắc trên thân cây sau một trận bão. Thân cây vẫn đứng đó, vươn mình xanh tốt, nhưng những vết khắc chính là chứng tích của một sức sống bền bỉ. Cũng như vậy, tâm hồn ta nhờ đi qua bao lần tan vỡ mới trở nên giàu có về cảm xúc, đủ sức che chở cho người khác khi họ lạc lối. Đức Phật dạy rằng một ngọn nến có thể thắp sáng ngàn ngọn nến khác mà không hề mất đi ánh sáng của mình. Vết thương của ta khi đã được chữa lành cũng có thể trở thành ngọn nến để soi đường cho người khác. Ta kể lại câu chuyện của mình không phải để khoe mình mạnh mẽ, mà để nói rằng ta đã từng như bạn,
từng ngã quỵ, từng chới với, nhưng rồi vẫn đứng dậy và bước đi. Chính sự thật ấy mới khiến người khác tin rằng họ cũng có thể làm được. Có những vết thương ta không bao giờ quên, nhưng thay vì để nó làm mình oán hận, ta có thể chọn để nó làm mình biết ơn. Biết ơn vì nhờ đó ta học cách lắng nghe chính mình. Biết ơn vì nhờ đó ta không còn ngây thơ tin rằng mọi thứ sẽ mãi như ý. Biết ơn vì nhờ đó ta mới hiểu rằng hạnh phúc không nằm ở việc không có đau khổ, mà ở chỗ biết cười, ngay cả khi còn vết sẹo trong lòng. Tôi thường nghĩ, nếu cuộc đời này là một khu vườn, thì những vết thương chính là những mùa mưa bão. Cây cối có thể gãy đổ, lá có thể rụng tả tơi, nhưng chính cơn mưa ấy lại nuôi dưỡng rễ sâu hơn, để khi mùa nắng đến, cây vươn lên mạnh mẽ hơn bao giờ hết. Tâm hồn ta cũng vậy, mỗi vết thương giống như một mùa mưa, nuôi dưỡng sức chịu đựng và sự kiên cường bên trong ta. Và khi ta bước ra khỏi bão, ta không còn là người cũ, mà là một phiên bản trưởng thành hơn, vững chãi hơn. Có lẽ vì thế mà càng đi qua nhiều tổn thương, ta càng thấy cuộc sống này đáng quý. Một bữa cơm bình dị, một buổi chiều ngồi yên bên hiên nhà, một nụ cười từ người thân yêu, tất cả bỗng trở nên lung linh hơn. Giống như sau những ngày dài mưa gió, ánh nắng ban mai mới thật sự ấm áp. Nhờ vết thương, ta học cách trân trọng từng phút giây hiện tại, không còn vội vã kiếm tìm những điều xa xôi. Và đến một lúc nào đó, ta mới mỉm cười mà thầm cảm ơn những vết thương cũ. Bởi nếu không có chúng, ta sẽ chẳng bao giờ trở thành chính mình của ngày hôm nay. Một con người biết đau, biết thương và biết yêu sâu sắc hơn. Những vết thương đã dạy ta bài học mà không một cuốn sách nào có thể trao, rằng cuộc sống này vốn không hoàn hảo, nhưng chính trong sự không hoàn hảo ấy, ta lại tìm thấy vẻ đẹp vẹn toàn. Có lẽ bạn cũng từng nhiều lần tự hỏi, rốt cuộc điều mình muốn giữ trong đời là gì? Ta cứ loay hoay giữa yêu và ghét, giữa mong cầu và mất mát, cuối cùng chỉ còn lại một sự thật: tất cả đều tan đi như mây chiều. Đức Phật từng dạy rằng tâm có an thì mọi cảnh đều an, tâm không an thì giữa hoa nở vẫn thấy lòng khổ. Đến một lúc, ta nhận ra buông bỏ không phải là lạc mất, mà chính là bước qua ngưỡng cửa để mở ra một miền rộng lớn hơn. Khi ta chọn an yên, không có nghĩa là ta quay lưng với đời, cũng không có nghĩa là ta phó mặc. Đó là khi ta đủ trí tuệ để không cho những cơn sóng nhỏ làm lật thuyền lớn. Một giọt nước mưa rơi vào đại dương liền trở nên vô hạn. Cũng vậy, trái tim ta nếu biết hòa vào sự bình an, thì những chuyện vốn dĩ nặng nề lại trở thành nhẹ tênh. Khổ đau nhiều khi giống như chiếc bóng, càng chạy theo để xua đuổi thì càng đeo bám. Chỉ khi ta quay về với ánh sáng của bình an, bóng tối mới tự biến mất. Có người nói rằng ai chọn bình an sẽ đánh mất sự mạnh mẽ. Nhưng thật ra, bình an chính là sức mạnh sâu nhất mà một con người có thể có. Như cây đại thụ đứng giữa giông bão, không cần phải gào thét, chỉ cần cắm rễ thật sâu xuống lòng đất là đã đủ vững vàng. Cũng vậy, khi trái tim ta cắm rễ trong sự an yên, những biến động bên ngoài chẳng còn làm ta bật gốc. Cổ nhân từng nhắc rằng biển lớn không tranh giành với sông suối, nên mới trở thành nơi hội tụ của muôn dòng. Bình an cũng thế, không tranh hơn thua mà lại ôm trọn được tất cả. Buông bỏ không phải là mất đi niềm vui, mà là chấm dứt trò chơi với những điều làm ta mệt mỏi. Một người ngồi bên hồ tĩnh lặng sẽ nghe tiếng gió, tiếng lá, tiếng nước chạm vào nhau. Những âm thanh ấy nhẹ như khúc thiền ca. Nhưng một người luôn ôm giữ âu lo thì dù đứng giữa núi rừng cũng chỉ thấy tiếng lòng mình hỗn loạn. An yên không nằm ở nơi ta đến, mà ở chỗ ta chọn nhìn và chọn sống như thế nào. Có lúc ta tưởng rằng nếu nắm chặt thì sẽ giữ được, nhưng đời vốn như hạt cát trong tay, càng siết cát càng trôi. Chỉ khi mở lòng, mở bàn tay, ta mới thấy còn lại sự nhẹ nhõm. Đức Phật dạy rằng tất cả đều do tâm tạo. Khi tâm ta chịu chọn bình an thì khổ đau tự khắc hóa thành bài học. Như ngọn nến, chỉ cần thắp lên, bóng tối nghìn năm cũng lập tức tan. Tôi thường nghĩ rằng chọn an yên giống như đi qua một cánh cửa sương mù. Ban đầu ta sợ vì bên kia chẳng biết có gì, nhưng một khi bước qua, ta thấy trời xanh đang chờ, thấy nắng vàng chan hòa,
thấy trái tim mình nhẹ như mây bay. Khi đó ta mới hiểu ra rằng cái mà ta bỏ lại chỉ là chiếc áo cũ của khổ đau, còn cái ta nhận về là tự do thênh thang. Có những vết thương từng khiến ta gục ngã, nhưng khi ta nhìn chúng bằng con mắt bình an, chúng hóa thành những nếp gấp làm cho cuộc đời ta thêm sâu. Như viên ngọc trai trong lòng con sò, nỗi đau chính là điều kiện để vẻ đẹp được sinh ra. Khi chọn an yên, ta không chối bỏ quá khứ, mà ta thắp sáng nó, để mỗi khổ đau đã qua trở thành một nấc thang dẫn ta đi lên. Đời người ngắn như một hơi thở, vậy ta chọn hít vào những khổ đau hay chọn hít vào sự bình an? Khi đứng trước ngã ba đường, hãy nhớ lời dạy của cổ nhân: một niệm sân nổi lên, trăm cửa chướng ngại mở ra. Một niệm từ khởi lên, muôn cửa bình an mở lối. Thế nên ta có quyền chọn thắp một ngọn đèn thay vì nguyền rủa bóng tối, chọn cười thay vì khóc, chọn buông nhẹ thay vì nắm chặt. Rồi một ngày bạn sẽ nhận ra rằng bình an không phải điều xa xỉ, nó chỉ là một quyết định giản dị trong từng khoảnh khắc. Ngồi xuống, hít một hơi thật sâu, buông những ồn ào trong tâm. Thế thôi đã đủ để thấy cuộc đời bớt khổ. An yên không phải ở tương lai, cũng không phải ở quá khứ. Nó ở ngay giây phút này, trong sự chọn lựa của bạn và tôi. Khổ đau vốn là một phần tất yếu của kiếp người. Không ai có thể bước qua đời sống mà chưa từng vấp ngã, chưa từng mất mát, chưa từng khóc trong những đêm dài tăm tối. Nhưng điều làm nên sự khác biệt không nằm ở việc ta có khổ đau hay không, mà ở chỗ ta chọn cách đối diện như thế nào. Đức Phật đã từng dạy rằng nỗi khổ không làm ta gục ngã, mà chính là sự bám chấp mới khiến ta rơi vào vòng luẩn quẩn không lối thoát. Khi ta chịu thả tay, chấp nhận để mọi thứ trở về đúng chỗ của nó, khổ đau tự nhiên sẽ hóa thành bài học, chứ không còn là xiềng xích. Buông bỏ không phải là đánh mất, buông bỏ là lựa chọn nhẹ nhàng cho tâm hồn mình. Một trái tim biết buông sẽ không còn là chiếc bình rạn vỡ cất giấu quá nhiều ưu phiền, mà trở thành khu vườn xanh mướt, nơi từng đóa hoa an yên được gieo mầm và lớn lên trong thinh lặng. Cũng giống như giọt sương rơi khỏi tán lá, tưởng như biến mất, nhưng thực ra nó trở thành một phần của dòng nước nuôi dưỡng đất trời. Ta buông đi không phải để trống rỗng, mà để trở về với sự trọn vẹn vốn có trong chính mình. Nếu trong những lời chia sẻ này bạn nhìn thấy một phần câu chuyện đời mình, hãy cùng tôi bước thêm một đoạn đường. Hãy nhấn đăng ký kênh Cổ Nhân Xưa để mỗi ngày chúng ta cùng nhau tìm lại hơi thở bình yên, học cách yêu thương và sống nhẹ nhàng hơn giữa thế giới nhiều bão dông này. Buông đi, khổ sẽ tự tan. Và trong khoảng lặng ấy, bạn sẽ nghe thấy tiếng thì thầm của an yên. Chào tạm biệt các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong nội dung tiếp theo.